Đấy băng chuyền cho hàng lên chốc như thế nó quay lên không bị bốc nữa. Kệ mẹ nó ở nhà như vậy mà không biết cái điều. Đấy mình trông nhìn cái bài này lắm. Cái thì nè cái thì tôi vào Quỳ xuống đây. cái kia là chuẩn bị lên đây này. Đấy mình quay ra quay đầu ra. Kia là lên địa phận vẽ này là từng bộ phận một. Thì độc hàng hóa ấy, chợ nó quy định của nó ấy. Con xe máy bay ở kia thì nó chở ra chở vào Xe nó chở vào thế hàng theo đường của nó ấy. Ok. Không theo đường của nó thì khủng bố. đây là cái này xuống này. Đúng rồi. Trời sương mù này về đến đây là an toàn. Không về Việt Nam đâu. Từ tháng từ tháng